Ngày 10 tháng 12 năm 2025, Quốc hội đã ban hành luật trí tuệ nhân tạo có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 3 vừa qua. Việc ban hành luật này đánh dấu bước hoàn thiện quan trọng trong khuôn khổ pháp lý về công nghệ số tại Việt Nam, đưa Việt Nam trở thành một trong số ít quốc gia có khung pháp lý toàn diện về trí tuệ nhân tạo. Đáng chú ý, luật AI không chỉ tập trung xây dựng cơ chế quản trị rủi ro, bảo đảm an toàn, minh bạch và trách nhiệm tuân thủ trong quá trình phát triển và vận hành hệ thống AI, mà còn kiến tạo môi trường pháp lý thuận lợi, thúc đẩy hoạt động nghiên cứu đầu tư, đổi mới sáng tạo và thương mại hóa các sản phẩm, dịch vụ AI. Trong bản tin pháp luật số 02/2026, NH Quang xin giới thiệu một số cơ chế, ưu đãi và hỗ trợ nổi bật mà các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực này có thể được hưởng. Thứ nhất, doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo, doanh nghiệp nhỏ và vừa được hưởng 3 cơ chế hỗ trợ nổi bật, bao gồm: một là được hỗ trợ chi phí đánh giá sự phù hợp quy định tại luật AI và cung cấp miễn phí hồ sơ mẫu, công cụ tự đánh giá, đào tạo và tư vấn. Cụ thể, đối với các hệ thống AI có thể gây thiệt hại đáng kể đến tính mạng, sức khỏe, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức, cá nhân, lợi ích quốc gia, lợi ích công cộng, an ninh quốc gia, luật AI yêu cầu phải thực hiện đánh giá sự phù hợp theo quy định khi đưa vào sử dụng hoặc khi có sự thay đổi đáng kể trong quá trình sử dụng. Quy định này vừa bảo đảm yêu cầu kiểm soát rủi ro, vừa thiết lập cơ chế hỗ trợ nhằm giảm thiểu chi phí tuân thủ cho doanh nghiệp trong giai đoạn đầu triển khai sản phẩm. Hai là được ưu tiên hỗ trợ từ Quỹ Phát triển Trí tuệ nhân tạo quốc gia. Luật AI quy định Quỹ Phát triển Trí tuệ nhân tạo quốc gia là quỹ tài chính nhà nước ngoài ngân sách do chính phủ thành lập để huy động, điều phối và phân bổ nguồn lực thúc đẩy nghiên cứu, phát triển ứng dụng và quản lý AI, phục vụ phát triển kinh tế, xã hội, quốc phòng, an ninh và nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia. Quỹ này được ưu tiên sử dụng để đầu tư, tài trợ và hỗ trợ một số mục tiêu nhất định trong lĩnh vực AI, trong đó có bao gồm phát triển doanh nghiệp AI. Ba là được hỗ trợ thông qua phiếu hỗ trợ để sử dụng hạ tầng tính toán, dữ liệu dùng chung, mô hình ngôn ngữ lớn, tiếng Việt và tiếng dân tộc thiểu số, nền tảng huấn luyện, kiểm thử và dịch vụ tư vấn kỹ thuật phục vụ nghiên cứu, phát triển và triển khai ứng dụng AI. Hiện tại, luật AI chưa có quy định chi tiết về cơ chế hỗ trợ này. Tuy nhiên, theo Điều 44 dự thảo nghị định hướng dẫn thi hành luật AI được đăng tải công khai trên trang chủ của Bộ Tư pháp, phiếu hỗ trợ phát triển trí tuệ nhân tạo được xác định là chứng từ điện tử ghi nhận hạn mức kinh phí hỗ trợ từ ngân sách nhà nước, quỹ tài chính nhà nước ngoài ngân sách và các nguồn hợp pháp khác, được cấp cho đối tượng đủ điều kiện để thanh toán các dịch vụ phục vụ nghiên cứu, phát triển, tự nghiệp và ứng dụng AI. Theo đó, cơ chế này được kỳ vọng sẽ giảm đáng kể gánh nặng chi phí ban đầu, cho phép doanh nghiệp tập trung nguồn lực vào phát triển thuật toán, tối ưu hóa mô hình và hoàn thiện sản phẩm. Thứ hai, những doanh nghiệp có năng lực nghiên cứu, phát triển và đổi mới sáng tạo trong lĩnh vực AI được ưu tiên tham gia nhiệm vụ trong chương trình khoa học, công nghệ và đổi mới sáng tạo quốc gia. Nhiệm vụ phát triển công nghệ cao được ưu tiên phát triển công nghệ chiến lược và sản phẩm, dịch vụ công nghệ trọng điểm. Được hỗ trợ phát triển công nghệ cốt lõi, mô hình nền tảng, phần cứng và công nghệ huấn luyện hiệu năng cao theo định hướng phát triển năng lực AI quốc gia. Đây là chính sách có nghĩa đặc biệt quan trọng, mở ra nhiều cơ hội tiếp cận nguồn lực, nhiệm vụ, trọng điểm và hỗ trợ chuyên sâu cho doanh nghiệp AI có năng lực, qua đó tạo điều kiện để doanh nghiệp mở rộng quy mô nghiên cứu, phát triển, nâng cao trình độ công nghệ, tham gia sâu vào các chương trình chiến lược quốc gia. Thứ ba, doanh nghiệp tham gia thử nghiệm AI theo cơ chế thử nghiệm có kiểm soát, cơ chế sandbox, được hỗ trợ tư vấn kỹ thuật, đánh giá rủi ro, kiểm thử an toàn và kết nối với cơ sở thử nghiệm, kiểm định theo quy định của pháp luật. Theo dự thảo nghị định, cơ chế sandbox là môi trường pháp lý và kỹ thuật được giới hạn cho phép tổ chức, cá nhân thử nghiệm hệ thống AI mới trong điều kiện thực tế dưới sự giám sát của cơ quan nhà nước có thẩm quyền theo quy định tại Điều 21 của luật AI và Điều 21 của Luật Khoa học Công nghệ và Đổi mới sáng tạo. Việc hỗ trợ này giúp doanh nghiệp giảm thiểu rủi ro pháp lý, hoàn thiện sản phẩm, hệ thống AI trong môi trường có kiểm soát và rút ngắn thời gian thương mại hóa. Thứ tư, doanh nghiệp chia sẻ dữ liệu, mô hình, công cụ hoặc kết quả nghiên cứu phục vụ phát triển AI được hưởng ưu đãi hoặc hỗ trợ theo quy định của pháp luật, bảo đảm tuân thủ pháp luật về dữ liệu, bảo vệ dữ liệu cá nhân và sở hữu trí tuệ. Khoản 1 và khoản 2 Điều 38 dự thảo nghị định quy định các doanh nghiệp này được tham gia cơ chế thí điểm hỗ trợ và được xem xét hỗ trợ dưới hình thức phi tài chính, bao gồm quyền sử dụng hạ tầng tính toán, hạ tầng lưu trữ, dịch vụ kỹ thuật hoặc hình thức hỗ trợ khác theo quy định của pháp luật. Trong trường hợp tận dụng hiệu quả chính sách hỗ trợ này,
doanh nghiệp có thể tối ưu chi phí đầu tư hạ tầng và nghiên cứu, mở rộng khả năng tiếp cận nguồn lực kỹ thuật chất lượng cao và tăng cường hợp tác trong hệ sinh thái AI. Tóm lại, luật AI đã thiết lập được một hệ thống cơ chế ưu đãi, hỗ trợ và khuyến khích phát triển dành cho doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực này, từ hỗ trợ tài chính, hạ tầng kỹ thuật, tham gia nhiệm vụ khoa học công nghệ đến cơ chế thử nghiệm có kiểm soát và chính sách khuyến khích chia sẻ dữ liệu, hợp tác nghiên cứu. Do đó, chúng tôi khuyến nghị các doanh nghiệp chủ động nghiên cứu, cập nhật kịp thời các quy định của pháp luật và xu hướng phát triển trong lĩnh vực AI, đồng thời tích cực tận dụng hiệu quả các cơ chế ưu đãi, hỗ trợ của nhà nước. Trong trường hợp quý khách hàng và thính giả có mong muốn tìm hiểu thêm và tư vấn liên quan đến các cơ chế ưu đãi, hỗ trợ và các yêu cầu tuân thủ liên quan đến hoạt động AI, Văn phòng luật sư NH Quang và Cộng sự sẵn sàng giải đáp, cung cấp các ý kiến pháp lý liên quan tới quý khách hàng và thính giả.